Xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại video tô màu của mình. Hôm nay chúng ta cùng tô màu bức tranh về một bạn nam và một người bố đang ngồi đọc sách nha các bạn. Và bây giờ hãy cùng mình đi tô màu. Đầu tiên thì mình sẽ tô mái tóc của người bố nha các bạn. Mái tóc của người bố thì mình sẽ tô màu nâu. Và hai bố con đang ngồi đọc sách rất chăm chú phải không mọi người? Và mình đã tô xong mái tóc của bố. Bây giờ mình sẽ tô mái tóc của cậu con trai. Mái tóc của cậu con trai thì mình sẽ tô màu vàng nha các bạn. Tiếp theo thì mình sẽ tô chiếc áo của người bố nha. Đây là chiếc cổ áo mọi người. Mình đã tô xong chiếc áo của người bố rồi nha các bạn. Bây giờ mình sẽ tô chiếc áo của cậu con trai.
Tiếp theo thì mình sẽ tô cảnh sát nha các bạn. Tiếp theo thì mình sẽ tô chiếc đèn nha các bạn. Tiếp theo thì mình sẽ tô phần đế của chiếc đèn nha các bạn. Như vậy mình đã hoàn thành xong xong bức tranh về hai bố con đang ngồi đọc sách nha các bạn. Các bạn thấy video của mình hay thì hãy ấn đăng ký kênh và ủng hộ cho mình nha. Xin chào và hẹn gặp mọi người ở những video tô màu tiếp theo của mình.